ra đi, những tiếng hát em vẫn còn mãi mãi âm vang trong lòng của vạn người yêu quý. Ôi thương làm sao tấm lòng nhân ái, em đã sống vào trận dịch chẳng sợ hiểm nguy mà đã quên đi cả bản thân mình. Để rồi hôm nay còn đâu một ca sĩ tài sắc nhân từ, lòng ngập ngùi đau thương khi biết tin em đã ra đi. Từ đây cách xa muôn trùng, bao nhiêu người lệ rơi thương tiếc. Vì bây giờ còn đâu hình bóng phi nhung dưới ánh đèn sân khấu. Đớn đớn đau vô cùng vì cô bi đã gieo thảm sầu cho trần gian, khóc than kêu gào hỡi trời cao thấu lòng thế nhân. Khi tự dâm một mình lẻ loi, ôi kiếp nhân sinh chỉ như gió thoảng, nhưng tâm lòng em sẽ được mọi người nhớ mãi không quên. Hãy ngủ đi em giấc ngủ ngàn thu, đừng bằng làm chi thế sự đau buồn. Vì ai ai rồi cũng trở về cát bụi, giàu hay nghèo đều có khác chi nhau. Nguyện cầu Đức Phật từ bi tiếp độ em về, được về Tây Phương.